Đây mới là sự sinh sống thực sự ngoài trời. Người đàn ông trần nhà sẽ trình diễn cho mọi người làm thế nào để ở một mình, sống sót trong khu rừng cô quạnh. Từ việc dựng trại cho tới việc kiếm thức ăn, mỗi khâu chúng tôi đều thực hiện 100% chân thật. Bác Anh Huy giải thích thế nào là sách giáo khoa về sinh sống ngoài trời. Đây là một khu rừng rậm rạp và vô danh. Đá canxi ở khắp mọi nơi. Vô tình đã tăng thêm rất nhiều bí ẩn. Muốn tồn tại trong môi trường nguyên thủy như thế này, phải thành thục các kỹ năng sinh sống để tránh thiết bị và vật tư bị mưa lớn bất ngờ làm ướt. Tay Son đã bọc một lớp túi chống nước. Tiếp theo, anh ta sẽ bắt đầu khảo sát địa hình sơ bộ. Đây là một hồ nước rất đẹp. Nước hồ màu xanh cho thấy có độ sâu nhất định. Sử dụng để tắm tạm thời có lẽ không tồi, nhưng xét đến việc có thể sẽ có mưa rào sau này, Tên Sơn quay đầu bắt đầu tìm kiếm trại thứ hai. So với vật lộn trong rừng rậm, hắn đã chọn con đường tự nhiên này. Đi trên những con đường nhỏ như thế này giống như đi trên đường chị. Băng qua một vùng nước nọc, Tai Xanh đã đến trước một cây trái cây. Trên đầu treo đầy những quả trái cây hoang dã bí ẩn, màu sắc tươi sáng, béo ngậy, nhiều nước, chắn rất ngọt. Đúng thứ này chính là quả sung. Gần đây nó chủ yếu phân bố vùng cận nhiệt đới, thường phát triển ở các bờ sông tương đối nông. Là loài chim và dơi, một trong những món ăn yêu thích của dơi và khỉ. Miệng khô lưỡi khô Thái Sơn đã không nhịn được nữa rồi. Nó đã hái một số trái cây tương đối chín. Bạn có thể nhìn thấy sau khi mở nó hoàn toàn giống như quả trà, là hương vị của nó đương nhiên cũng không bằng nhau. Đầy nước, độ ngọt có thể nói là rất cao. Thật may mắn khi tìm thấy anh ấy ở ngoài trời. Phải ăn ngay tại chỗ một bữa ăn tuyệt vời và mang về một số taxi trực tiếp gọi. Thậm chí tôi còn muốn dựng trại ở đây. Tiếp tục đi bộ như thế này, sau một giờ việc lái xe trên đường cao tốc cũng vẫn trở nên khó không. Tiếp tục vượt lên vòng chảy, anh ấy đã thành công dừng chân bên một vòng suối. Nguồn nước trong trẻo có thể đáp ứng nhu cầu sử dụng hàng ngày, vì vậy hãy phát triển trại tại đây. Chắc chắn là lựa chọn tuyệt vời. Bỏ những bụi cây cản trở xung quanh, Ta Sơn nhanh chóng bắt đầu xây dựng nhà ở. Những khúc gỗ nằm thẳng này khá đẹp, có thể được sử dụng làm bộ xương carbon vì nó ở gần đây. Vì vậy, từ việc thu thập đến vận chuyển không tốn thời gian, và những cây nho dày đặc này cũng không thể lãng phí. Đóng gói tất cả và mang đi. Về ý tưởng xây dựng nơi trú ẩn, anh ấy quyết định giải quyết mọi thứ một cách êm. Điều này không chỉ làm cho việc lưu trú hiệu quả, cũng tiết kiệm sức lực của bản thân. Bạn biết đấy, có rất nhiều thứ đang chờ Ta Sơn hoàn thành. Đây là một khung lều hình chữ nhật cổ điển. Tai Son đã trải một số thân cây to lên phía dưới. Tiếp theo, chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn sàng một số lượng lớn. Như chúng ta đều biết, sử dụng thứ này để lát sàn. Trải nghiệm sống trực tiếp tăng theo cấp số nhân. Và việc phủ trần nhà thì còn dễ dàng và thô thiển hơn nữa. Chỉ cần sử dụng trực tiếp những chiếc lá này để hoàn thành. Như chúng ta đều biết, chỉ cần số lượng đủ, có thể đạt được hiệu quả giữ nhiệt và lọc nước một cách hiệu quả. Phương pháp của họ cũng không phức tạp. Các món được sắp xếp gọn gàng như thế này. Sau đó chỉ cần dùng hai nhánh cây trên và dưới kẹp ở giữa là được. Đây là một cách rất kinh điển trong việc phủ mái nhà. Xem nó có đơn giản nhưng không tầm thường không? Khi vấn đề nhà ở được giải quyết thuận lợi, sau đó tự nhiên là cải thiện chất lượng sống. Do không gian bên trong nơi cư trú có hạn chế, vì vậy hãy sống ấm. Các vấn đề như nấu ăn chỉ có thể được giải quyết ngoài trời. Trên thực tế thiết kế này cũng tốt, ít nhất bây giờ sơ bộ đã giải quyết được đom đóm các yếu tố cơ bản của nước và nơi ở. Hiện tại mọi thứ đã sẵn sàng. Thái Tam lập tức móc ra thạch. Sau đó anh ta đã chui vào khu rừng rậm. Đúng rồi, anh ấy đã chú ý đến khu vực này khi thu thập tài liệu vừa rồi. Xanh Di đang hoạt động gần đây, mặc dù thứ này hơi chậm, nhưng chỉ với hai bàn tay thật khó bắt giữ nó. Cách tốt nhất đương nhiên là tay chà mấy bộ bẫy để hoàn thành săn bắn. Muốn tồn tại lâu dài trong rừng mưa nhiệt đới, phải học ít nhất 3 bộ thiết bị bẫy. Thiết bị này của Ta Sơn rất thực tế, đồng thời cũng là một trong những cái bẫy có tỷ lệ thành công. Anh ấy đã hoàn hảo áp dụng nguyên tắc đòn bẩy bắt thỏ rừng. Chỉ cần chạm vào những sinh vật nhỏ như Matsuki, chúng sẽ không biết. Điểm cốt lõi của thiết bị này không phải là thòng lọng, mà là làm thế nào để bố trí quả bom, đảm bảo thiết bị là con đường duy nhất của lối đi này. Chỉ như vậy chúng ta mới có thể tăng tỷ lệ thành công giải quyết vấn đề bữa tối. Tất nhiên anh ấy cũng không ý định lãng phí thời gian rảnh này. Phải phát triển toàn diện để đi xa hơn và bền vững hơn, để ngăn chặn bị lạc trong rừng rậm. Tai Son thỉnh thoảng sẽ bẻ gãy những nhánh cây, như vậy có thể sử dụng thành công như một biểu tượng chỉ được. Chuyến đi này không vì lý do gì khác, chính xác là vì sự phát triển này ở riêng đến từ thực vật trong gai. Nó cũng là một loại tre. Kết cấu chắc chắn và chặt chẽ, là lựa chọn tuyệt vời cho cung tên. Dù sao thì trong khu rừng này cũng phải có một vũ khí. Chỉ có tài năng mới có thể tăng cơ hội sống sót. Chỉ thấy Thái Ba chia nó thành 2 phần. Sau đó hãy chia nó thành nhiều phần, không ngừng loại bỏ và trau chuốt, đảm bảo bề mặt đủ mềm. Phải thật cẩn thận trong quá trình này, để đảm bảo tấm tre giữ được tính linh hoạt tuyệt vời, gần như đã gia công thành như hiện tại. Tương tự như vậy, sau khi tiếp tục chà sát một vài mũi tên,
Thực tế cung tên đã bắt đầu xuất hiện. Tiếp theo chỉ cần hoàn thiện lắp ráp các thành phần cốt lõi, có thể sử dụng ngay lập tức. Phải chuyến đi này, Tyson đặc biệt mang theo một số mũi tên kim loại. Chỉ cần lắp ráp một cách đơn giản và thô thiển, nó có thể tăng cường sức tấn công sau khi trúng đích. Đương nhiên, tiền đề là phải cố định chắc chắn nó mới được. Về phần vật liệu cố định, quả nhiên vẫn phải sử dụng vỏ cây để hoàn thành. Các sợi bên trong nó có độ mềm vừa phải, sau khi thắt bạn có thể đạt được hiệu quả ngày càng chặt chẽ khi sử dụng. Bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ còn thiếu việc thu thập tài liệu cho chứng chỉ nhẹ nghề. Có rất nhiều thứ có thể được sử dụng trong rừng, nhưng Tyson lại nhắm vào anh ấy. Đúng rồi, chàng trai này dự định sử dụng chất xơ trong gia tăng để hoàn thành quy trình cuối cùng của việc chế tạo cung tên. Không nói những thứ khác, một hoạt động như thế này thực sự chưa từng nghe thơ. Làm thế nào? Bạn có bị ấn tượng bởi chàng trai Tyson này không? Tình cờ tạo ra một chiếc dây tên, tâm trí muốn săn bắn không thể ngừng lại. Vậy thì giờ đây chúng ta gặp vấn đề rồi. Cái vũ khí tự chế này thực sự đáng tin cậy không? Chúng ta hãy tiếp tục xem tiếp để tiếp cận việc săn bắn một cách nghiêm túc hơn. Tyson đầu tiên là cởi bỏ áo khoác của mình. Làm như vậy là để có thể tiếp cận mục tiêu một cách kín đáo. Tiếp theo là đào tạo, phải thành thục trong việc xây dựng quỹ đạo. Như vậy khi nhắm thì sẽ không bị đi chệch quá nhiều về. Như vậy, Ty đã luyện tập trong 2 tiếng rưỡi. Tận dụng khi cảm giác vẫn còn, Ty đi nhanh hơn. Sắp bắt đầu chương trình hôm nay. Đột nhiên cậu bé này nhanh chóng phát hiện ra một suối nước. Theo phương châm thấy là kiếm được, anh ấy quyết liệt nhấp một ngụm. Bất kỳ ai từng uống nước suối núi đều biết, đây là hương vị đích thực. Uống xong cảm thấy rất sảng khoái, thậm chí gần may bắt đầu bùng nổ. Mới bước đi 2 bước thì đã phát hiện ra tình huống. Đúng vậy, một con gà gô đang ở trên cành. Điều này đã khiến Tyson rất bối rối. Dường như nên có 3, 4, 5, 6 tên. Để không làm kinh động kẻ thù, anh ấy quyết định tìm một vị trí có tỷ lệ thành công cao hơn. Phát động tấn công. Tôi không thể tin được. Tyson không nản chí, anh ấy nhanh chóng lấy lại sự tự tin và tiếp tục theo. Hãy cùng chờ xem nhé. Tên nhỏ này thực hiện chiêu thứ 2. Bạn đừng nói, bạn thật sự đừng nói. Trực tiếp chấp nhận số phận. Do những hình ảnh tiếp theo tương đối nhạy cảm, chúng ta trực tiếp nhảy đi xem sản phẩm hoàn thành từng hương thơm lan tỏa. Béo ngày, nhiều nước. Chúng ta phải ăn những món đắt tiền này. Tôi chỉ thấy Tyson chặt anh ta thành 8 mảnh, sau đó cho vào nồi và nấu cho đến khi hoàn toàn chín. Để tăng hương vị lên tối đa, Tyson cũng đã chuẩn bị một số gia vị, chỉ cần cắt nhỏ, sau đó cho vào nồi và nấu cùng nhau. Mặc dù vậy nó vẫn khá đẹp, nhưng để tồn tại trong tự nhiên đã có thể coi là rất xa hoa. Tyson đã rời khỏi khu rừng hôm qua và tiếp tục đi sâu hơn vào bản đồ. Muốn tận tâm trải nghiệm từng chi tiết của mảnh đất này, anh ấy chỉ có thể bắn một phát và chuyển sang một nơi khác. So với giai đoạn đầu, độ cao ở đây vần vần tăng lên. Loài thực vật cũng bắt đầu rất đa dạng. Những quả trái cây hoang dã có thể thỏa mãn cơn đói cũng rất. Về mùi vị thì như thế nào? Tất nhiên là chua chua ngọt ngọt. Tôi tiếp tục bước đi về phía trước, địa hình xung quanh vẫn đến gần. Khu rừng nguyên sinh gần như ở đây. Tyson cuối cùng ở gần con suối. Dừng ở không trung, cây cối rậm rạp có thể hoạt động như một rào cản tự nhiên. Chỉ cần dọn dẹp khu vực xây dựng, bạn có thể định cư ở đây. So với cách bố trí tổng thể của trại mấy ngày trước, lần này rõ ràng là rộng hơn và phẳng hơn. Bên cạnh còn có dòng suối trong vắt. Người mãn dùng nước hàng ngang, không còn nghi ngờ gì. Đây nữa là một trong số ít nơi có phong thủy tuyệt vời. Xét đến sự thay đổi vần vần của thiên tượng, Tyson quyết liệt bắt đầu xây dựng trại. Những khúc gỗ phẳng này phải được sử dụng tốt, phải mang tất cả đi. Tùy ý thu thập ngày mồng 5 tháng 6 đến ngày mồng 7 tháng 8. Tận dụng tình huống và xử lý nó một cách thích hợp. Đỉnh có sự phân chia tự nhiên thành 2 nhánh. Bạn có thể dễ dàng hoàn thành việc lắp đặt khung xe. Dù sao thì trại chỉ có thể chứa một người ở. Vì vậy bố cục tổng thể không cần phải quá phức tôi. Sử dụng dây leo để cố định, tạo lại khung cơ sở. Cuối cùng trải đều tấm bạt là được. Về cách thức cố định,
Tất nhiên chúng tôi cũng sử dụng nguyên liệu tôi, quanh năm làm việc ngoài trời, đã luyện tập được kỹ năng tận dụng miễn phí của Tyson. Chỉ như vậy tổng thời gian chưa đầy nửa giờ, căn lều nhỏ đã đạt tiêu chuẩn sống thành công. Tình cờ làm phẳng và điều chỉnh các góc cạnh. Tyson luôn cảm thấy còn thiếu thứ gì đó, đúng chỉ còn thiếu một chiếc giường nhỏ thoải mái. Với anh ấy trời lạnh và ẩm ướt, khối lượng vất ngủ trên bề mặt này bùng nổ ngay lập tức. Do lượng mưa trong rừng rậm khá lớn, để đảm bảo bên trong trại không bị ướt, hai bên thực sự cần phải nâng cấp một chút. Nguyên liệu là lá cây lớn, phương thức kết hợp lại sao băng đơn. Với sự tham gia của anh ấy, chỉ có cái trò trong vùng hoang dã này mới thực sự hoàn chỉnh. Xem nó có phải là thứ gì đó chắc chắn, thiết thực và giản đẻ. Thuận thế ở đầu giường trên bếp, chất lượng cuộc sống này không thể không tăng lên. Tyson hiện đã giải quyết thành công vấn đề ở trại và vấn đề nguồn nước. Tiếp theo tất nhiên phải xem xét vấn đề thức ăn. Bất kỳ ai thường xem kênh sinh tồn ngoài trời đều biết, có rất nhiều thứ ăn trong rừng rậm. Nhưng chưa đi 2 bước, Tyson sau đó phát hiện ra một đống nấm bí ẩn. Từ bề ngoài trông tương tự như đánh giá nhưng không phải. Rõ ràng nhất là vòng tròn nhỏ ở phần gốc. Nó là một loại nấm linh chi ăn được. Hương vị thơm ngon và bổ dưỡng, rất thích hợp để nấu súp và xào. Trên đường trở về, Tyson cũng trồng một số loài thực vật khác. Thứ này gọi là Big Autumn Begonia. Nó có thể cung cấp một lượng chất xơ khá đáng kể cho cơ thể. Nếu cần thiết, thậm chí có thể ăn xong. Tất nhiên những thứ này vẫn không đủ để lấp đầy dạ, để cân bằng dinh dưỡng cần thiết hàng ngày. Tyson lại tìm thêm một số thực vật vào cả bầu hạt đất. Người Vân địa phương gọi nó là sơ. Phần có thể ăn là phần thân. Bây giờ hãy xem xét làm thế nào cậu bé này có thể kết hợp chúng thành một em các món ăn ngon. Quả nhiên, cách ăn tuyệt vời nhất là nấu thành mộ. Rốt cuộc tất cả dinh dưỡng đều có trong súp, đảm bảo đến mức tối đa, trong khi không mất đi hương vị, cũng bổ sung thêm năng lượng tích cực đã mất đi trong rừng rậm. Mặc dù vẻ bề ngoài không thật sự hấp dẫn nhưng hãy tin tôi, hương vị chắc chắn rất tuyệt. Bạn phải biết cậu bé này chưa ăn gì cả ngày, tôi đã rất đói. Sau khi dùng bữa ăn ngon lành như thế này, thời gian cũng lặng lẽ đi đến tận đêm khuya. Để chống lại ngày mai không biết, Tyson quyết định đi ngủ sớm, tăng cường sức lực. Sáng hôm sau trong sâu thẳm rừng rậm có một vẻ đẹp tuyệt năm. Tyson đã nghỉ ngơi cả đêm và tràn đầy năng lượng. Muốn có được chất lượng cuộc sống cao hơn, anh ấy đã bắt đầu một ngày bận rộn từ rất sớm, vì nấm xí hương mà tôi ăn tối qua rất ngon. Hôm nay Tyson quyết định ăn thêm một bữa những cái nấm trước mắt này. Tôi chắc chắn các bạn đã quen với điều này. Đúng là gà nâu, hương vị của nó rất tuyệt vời. Một hương vị tươi mát với chút ngọt ngào được sử dụng trong các em. Cả hai cách chế biến đến hấp hoặc nấu súp đều rất ngon. Tôi không phóng đại, thứ này đến bao nhiêu ăn bao nhiêu. Tyson chế biến nó bằng nước suối trong núi. Sau đó không nói một lời nào, anh ấy đã bắt đầu nấu em, không thêm bất kỳ gia vị nào trong quá trình nấu ăn, giữ nguyên hương vị tự nhiên của thực phẩm nhiều nhất, ngon đến mức không thể ngừng ăn. Ăn một cái năm bảo 8 bảo, tôi đã mang theo rất nhiều sức lực, chỉ với 3 hay 4 cú tôi đã hạ gục một cây dứa. Taxi làm vậy không phải vì lý do khác, chính xác là vì cây của anh ấy rất giàu carbohydrate. Đây là biện pháp khẩn cấp phổ biến nhất trong rừng rậm. Tất nhiên là thức ăn, mục tiêu thực sự của anh ấy, đó là cảm giác của cái cây đầy tinh bột. Chỉ cần khéo léo chia nó thành 2 phần, vậy thì các sợi bông bên trong sẽ hiện ra rõ ràng. Làm thế nào để chuyển nó thành tinh bột có thể ăn được? Để xem Thái Sơn làm việc như thế nào trước. Tạo ra những móng tay dễ vàng lọc. Sau đó, trải một lớp chất chống thấm lên bề mặt. Dụng cụ để gia công nhanh chóng và thuận tiện hơn. Anh ấy cũng tìm thấy một khúc gỗ tương tự như guốc cà. Bây giờ tôi có những công cụ phù hợp. Tiếp theo chỉ cần đập liên tục. Chỉ cần đập nát hoàn toàn. Đây là một quá trình dài tốn thời gian và công sức. Nhưng muốn sống vĩnh viễn trong rừng rậm, những nỗ lực như thế này là xứng đáng. Khi đập với độ mạnh nhất định, anh ấy lấy ra một chiếc khăn quàng đầu để làm lọc. Vừa dặn lúc này một trận mưa lớn quét qua.
Ta Sơn thẳng thắn nói rằng đúng là thời điểm đã ngâm mình trong mưa. Tiếp theo chỉ cần một chút, chỉ cần vắt nước trong nó ra là được. Chờ anh ấy dần bình tĩnh lại, toàn bộ quá trình chiết xuất tinh bột như vậy đã hoàn thành. Có những thứ này, bạn có thể tạo ra một món ăn từ Sego có thể so sánh với một món chính. Tất nhiên bây giờ cậu bé này không thiếu thức ăn. Trước tiên hãy ăn trái tim lừa nâu mà chúng ta thu thập được vào ban ơn. Một tuần nữa đã trôi qua, Tyson vẫn đang tìm kiếm trong khu rừng đó. Bởi vì hiện tại là 3 vòng. Để tận hưởng trải nghiệm sống tuyệt vời, quả nhiên việc lựa chọn chạy nên tập trung vào việc tránh nắng. Vòng suối trước mắt này khá đẹp. Dựa vào núi, đối mặt với dòng suối chắc chắn là nơi tuyệt vời cho người. Tuy nhiên khớp xét đến việc chỉ là tạm thời. Xây dựng nơi cư trú, anh ấy không có ý định làm bất cứ điều gì quá mức. Chỉ cần đạt được hiệu quả chống gió và tránh mưa. Hơi ra tay để thu thập một số rèm tròn thẳng. Anh ấy nhanh chóng bắt đầu sắp đặt trại. Làm việc chăm chỉ sẽ tạo ra phép màu và chế tạo ra cây. Sau đó bình điện tạo thành bệ. Phần này không có kỹ năng đặc biệt nào. Dù sao thì có rất nhiều tảng đá ở vùng nước nông. Không chỉ hoàn thành việc lát sàn, vòng suối trước cửa cũng trở nên trong trẻo hơn. Xét đến không gian hoạt động quá hạn chế. Vì vậy, cần mở rộng và nới rộng sườn núi ở phía sau. Dành nhiều công sức như vậy không phải vì chuyện kê. Ngoài sự thoải mái khi sinh sống, phiên bản này mà còn nhằm ngăn chặn thảm họa lũ lụt bất ngờ. Chủ yếu là một kế hoạch tuyệt vời. Dây leo có thể dùng như dây thường tự nhiên. Bạn phải biết cuộc sống trong rừng rậm. Phải biết tận dụng nguồn lực địa phương thì mới có thể phát ra. Tận dụng tình huống, chúng tôi chia ống tre làm 2 nữa để tạ. Đây là một trong những cách lắp đặt thực tế nhất. Hãy học chiêu này. Mẹ, bạn không còn phải lo lắng về việc phải ngủ ngoài trời nữa. Về khung mái nhà, quả nhiên, người truyền thống sẽ làm theo cách truyền thống em. Chỉ cần đặt một tấm vải chống thấm nước lên trên, chỉ mất 1 giây để hoàn thành việc lắp đặt. Có phải đơn giản, thô bạo và thiết thực không? Chỉ chưa đầy 2 tiếng. Nhà nhỏ theo phong cách phên của Tyson đã hoàn thành đầy đủ. Tận dụng thời gian trước khi trời tối, anh ấy đã bắt đầu nấu bữa tối sớm hơn. Đúng, những mẫu dụng này cũng chẳng có gì khi để chúng ở đâu. Phải tận dụng tối đa. Vậy thì làm thế nào những thứ này liên quan đến bữa tối? Kế hoạch của Thái Lan 3 đã sẵn sàng. Trong mắt anh ấy, hấp thụ nước không chỉ có thể đáp ứng nhu cầu tắm và uống, đó là một nguồn năng lượng miễn phí vô tận. Bộ não của nó lấy cảm hứng từ nguyên tắc phát điện bằng nước. Chỉ cần sử dụng chất lỏng điều khiển để vận hành bánh mười. Mặc dù toàn bộ quá trình hơi phức tạp, nhưng bạn phải thừa nhận điều đó rất ý nghĩa. Lúc này hãy học tốt toán vật lý. Dù đi đâu cũng không sợ, giá trị của nó vẫn tiếp tục tăng. Nhanh chóng chuẩn bị một lít củi. Tyson không thể ngừng mong muốn ăn uống. Bạn đừng tới đây. Chỉ trong tích tắc con gà đã chết rất nhanh, sẽ sớm trở nên nổi tiếng. Đơn giản và thô bạo sau khi sửa nó. Với sự truyền động của bánh xe, anh ấy cũng bắt đầu nhảy múa vui vẻ. Lợi lớn nhất của chiêu này chỉ là có thể buông tay ra để làm lời tạm biệt. Đây không phải là món ăn yêu thích của Tyson sao? Chắc chắn phải sắp xếp. Cảm giác thèm ăn rất mạnh và lượng thức ăn rất nhiều. Một bữa ăn giản đơn sẽ thêm nhiều màu sắc cho cuộc sống trong rừng. Thậm chí ngay cả khi trời bắt đầu mưa như trút nước, ngay cả khi có sự bảo vệ của Thái Sơn, tôi vẫn không hề lo lắng. Không nói những thứ khác, cơn mưa lớn này đưa trải nghiệm cắm trại lên một tầm cao mới. Tất nhiên ngoài việc có quá nhiều muỗi, có thể nói hoàn toàn không tìm thấy bất kỳ thiếu. Tận hưởng đêm mát mẻ, thậm chí còn phải dùng túi ngủ để sưởi ấm. Như thế nào chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm ở ngoài trời đó. Đây là nền văn minh nhân loại và nguyên thủy, khu vực biên giới, rừng Kasi ở khắp mọi nơi đã hoàn toàn bao bọc mảnh đất này. Ngay cả khi nhìn qua màn hình bạn vẫn có thể đây là thiên đường của người chơi đường rừng. Chỉ cần có dũng khí và khả năng sinh tồn, bạn có thể sống ở đây vô thời hạn. Không phải vậy, Tyson đã lang thang gần 1 tháng. Dù là cái hang động tuyệt đẹp này, vẫn là nơi này với hàng ngàn loài chim và thú dữ, khiến anh ấy không muốn rời đi. Như thế này, tìm kiếm cả buổi sáng, Tyson nhanh chóng tìm thấy nơi tạm trú trong những ngày này. Đây là một tảng đá khổng lồ đủ lớn để che chở chúng ta khỏi gió và mưa. Góc nghiêng nhẹ mang lại cảm giác an toàn đầy đủ cho người.
Quan trọng hơn nữa là cái hang gần đây thành công đã thu hút được sự chú ý của chàng trai này. Sau khi trại hoàn thành, dù thế nào chúng ta cũng phải tìm hiểu thật kỹ, xét đến việc nơi cư trú chỉ là tạm thời. Vì vậy hướng xây dựng phải tập trung vào sự đơn, mở ra một cách thô lỗ, nhanh chóng dọn sạch các rác thải và đất cũ. Ta sân vứt khoát lấy ra tấm bạt dày. Tiếp theo chỉ cần thu thập một số dây leo, chỉ cần chặt thêm một số cây phân nhánh là được. Đúng vậy, những thứ này có thể hoạt động như đinh tự nhiên. Do đó chúng tôi đã nâng cấp vải chống nước thành lều. Sử dụng phương pháp này có thể nói là luôn thành công. Hãy xem xét chỉ trong vòng nửa giờ. Một nơi trú ẩn được xây dựng từ một chiếc nồi và một tả. Có một nơi ở để tránh gió và mưa. Sau đó nhất định phải giải quyết vấn đề thực phẩm, hạt nhân, nước uống. Đừng lo lắng, thằng nhóc ta sân này đã nghĩ ra phương án đối phó rồi. Đầu tiên lấy một đoạn trúc, chỉ để lại phần này để lưu trữ nước là được. Về điểm chứa nước, anh hãy chọn tảng đá nhô ra ở lối vào hang động. Nguồn nước không ngừng chảy ra. Chỉ cần nhìn là biết đó là nước uống an toàn. Lọc qua các lớp đã. Vị rất ngọt, ngon và sạch sẽ. Như vậy vấn đề uống nước đã được giải quyết thành công. Cuối cùng tự nhiên là chuẩn bị đồ ăn tối nay. Để tiết kiệm thời gian, thằng nhóc này lại phê duyệt trước một lượng lớn củi. Như vậy, sau khi tìm thấy thức ăn chúng ta có thể ngay lập tức về việc tối nay ăn gì. Vậy phải xem ông trời chuẩn bị cho cái gì. Những con ếch nhỏ trong rừng mưa nhiệt đới này khá chỉ là đàn hồi, là nguồn thực phẩm hiếm có trong tự nhiên. Nhưng cậu bé này không ý định ăn nó, mà là sử dụng như một con cá. Đúng rồi, Tyson nhanh chóng nhận ra có một sinh vật khổng lồ ở dưới mặt. Sử dụng những con ếch nhỏ này khi còn nhỏ có thể hơi xa xỉ, nhưng so với những vật khổng lồ trong nước, đây dường như là một thương vụ có lợi. Tôi thấy anh ấy đã dựng ít nhất 8 cần câu trên bờ sông. Như vậy anh ấy có thể dùng hai tay để làm những việc khác. Dù sao thì chiêu chìa khóa này cũng không có tác dụng. Anh ấy vẫn còn thời gian tìm kiếm thức ăn khác thay thế. Những loài nấm trắng mềm mại giấu mình trong khu rừng phong. Đó là đánh giá được cưa chuộng nhất trong rừng mưa nhiệt đới. Giàu dinh dưỡng, hương vị tươi và mềm, hoàn toàn có thể dùng như dự trữ thực phẩm. Tất nhiên là có rất nhiều gừng vàng không thể ăn hết. Cũng là thực phẩm tốt cho sức khỏe. Phải thừa nhận rằng các vật tư liệu dưới mưa thực sự mỗi ngày ăn 5 bát 8 bát hoàn toàn không thành vấn đề. Quay về trại khi trời đã tối, chúng ta sẽ nói về cần câu mà chúng ta chuẩn bị và chúng ta hãy ăn chúng tối nay nhé. Về cái bình tre đó, tất nhiên cũng rất đầy đủ, trong trẻo như pha lê, ngay cả khi không trực tiếp đun sôi thì vẫn có thể uống bình. Đói bụng quá ba đã không nhịn được. Dù sao thì tôi không ăn uống bình thường cả ngày hôm nay. Sâu Gu Anh Ly không thêm bất kỳ thứ gì vào quá trình nấu ăn. Chỉ có nấu chín mới giữ được hương vị nguyên bản của tất cả chị. Bạn có thể phàn nàn rằng vẻ ngoài của món này không quá hấp đi, nhưng hương vị và dinh dưỡng chắc chắn là tuyệt vời.